Dạ vợ chồng em á lúc đầu á là hơi khắc khẩu, không có một cái ấn tượng không có tốt về nhau. Là bạn này rất là chảnh, mà em là có một người bạn dạng như kiểu là hơi BD vậy đó, thích bạn này lắm, kêu là Như ơi Như, có thằng này nó đẹp trai lắm, mày ra mày coi mặt giùm tao. Là ảnh đòi cho ảnh nha, chứ không phải là dành cho mình nha. Cái ra ảnh kêu đây nhìn đi, cái anh này anh chảnh lắm mà ảnh lại kiểu không thích con cái kiểu khác phái như vậy. Cái ra ảnh ngước mặt lên trời nè, trong đó nhục mặt mày chưa. Tình cờ bạn đó vào quán kế bên nhà em ăn thì giống như là cũng đụng mặt nhau thôi, thì mình nghĩ là bạn này đã chảnh từ xưa nên mình không bao giờ mình nhìn mặt. Ai ngờ anh ấy lại thích mình, ảnh lại để ý, lúc đó ảnh chia tay bạn gái anh lại để ý. Thế tại sao em đã thích bạn này từ lúc nào mà để sau khi mà em chia tay với bạn gái thì em lại quyết định đến để mà không, cái lúc đó là chia tay chưa? Lúc đó là đã chia tay bạn gái rồi. Thì đó em mới tìm hiểu. Em cũng có đi chơi với lại bạn của em ở kế bên cái nhà hàng của bạn này, là bán giống như quán cơm ăn bình thường. Ăn mấy ngày sau bắt đầu mới thấy là chiều nay bắt đầu khoảng chừng giờ 6 giờ mấy tới 7 giờ là gặp cô này ở trong quán, giống như là vô cái sổ sách gì đó, xong cái là đi vòng qua bên đây đi mua shop quần áo ở kế bên 2 căn. Thì ủa mà sao kỳ vậy ta? Có phải là không biết là mình thích cổ hay là sao mà cứ chiều là cứ đi mua đồ hoài, Lạng qua lạng lại hoài thôi mua đồ hoài. Mình thì ăn cơm hoài, bởi vì mình mới thấy mới nói nhỏ này hồi xưa mình ghét mà bây giờ cái nói sao thấy nó dễ thương quá vậy ta. Là lúc đó là kiểu là mình ghét nhưng mà mình giống như mình cố ý mình cua để bỏ ghét luôn là đó. em đó phải không? Đúng rồi, sau đó mới hẹn đi ăn. Thì bạn này á là nhà em là bán quán đêm, bán tới 4 giờ sáng lận. Thì bạn này cũng hẹn em là đi sáng anh sẽ qua rước em và đi ăn với em. Nó ok, cứ đúng giờ sáng, 4 giờ sáng lại đi thì được thì đi. Mà em biết chắc chắn là không ai thức được tới giờ đó hết. Thì sáng đến cái ảnh cũng ngủ, ảnh im re luôn. Em về em ngủ luôn, tới 10 giờ sáng anh giật mình, anh dậy nói trời sao em không nhắn tin cho anh, gọi điện thoại anh nói thôi gọi gì để em ngủ. Là anh tức lắm rồi, nói là con nhỏ này nó quá chảnh đi. Cái anh cũng tức. Cái xong tối đó anh hẹn nữa, anh mới hẹn là tối này 4 giờ sáng anh sẽ qua em. Em nói ok thì cứ qua được thì cứ đi. Cái xong rồi ảnh mới đúng 4 giờ sáng ảnh có mặt trước cửa tiệm. Thì lúc đó mới là lần đầu tiên đi ăn. Chiều ngày hôm đó trước khi em đi làm là ảnh qua ảnh đón đi vòng vòng chơi, đi ăn đi uống này đó. Là lúc đó tụi em mới là tìm hiểu nhau. Nói chung là câu chuyện của các bạn nó bắt nguồn từ ghét nhau, chảnh anh chảnh chị, đúng không? 49 gặp 50 đó, chảnh anh chảnh chị. Ủa Tài, em năm nay là 20 mấy? 26. 26. Bạn này nhỏ hơn em 2 tuổi. Mà em kể anh nghe, lúc mà mới quen lại nhà em, mẹ em nó nói trời cái ơi. ấn tượng đầu tiên mà giống như là em lên đón bạn này cái bữa sau, mà nói là bữa sau mà sau cái bữa em ngủ á, thì em tới như cái quán đây thì em đứng ở ngay đầu đường thôi. Xong cái mới gọi là em ơi anh tới rồi mà anh đứng ở ngoài đầu đường này nè. Thế nói thôi anh chạy vô đây đón em luôn đi. Thì mình mới chạy vô, thì vừa chạy vô cái cũng không có biết là gặp mẹ của bạn ấy nữa. Cái bạn ấy đi về không, cái mẹ bạn ấy nói trời Như sao mày quen ai mà nhìn Nikolai nhìn nhỏ hơn mày nữa vậy Như. Cái mình cũng hỏi ủa anh sinh năm mấy, mình cũng phải đính chính lại giùm. Cái nói là sinh năm 91 bằng tuổi mà. Cái mình cũng nói có mẹ ơi bằng tuổi mà tại vì mặt nó trẻ thôi. Thì mình nghĩ là như vậy. Lúc mà giấu con 3 năm trời em cũng hơi dị đoan, hay đi coi bói cũng xin nói là sinh năm 91 rồi làm passport ảnh cũng giấu cái passport của anh đi và làm thi bằng lái xe. Nói chung là giấu tất cả thông tin luôn. Có đợt về nhà nội của Tài chơi thì bà nội thì hơi là kiểu lớn tuổi rồi, nhưng mà bà nội rất là minh mẫn. Bà nội hỏi là kiểu hỏi là ủa Tài sinh năm tuổi con gì. Cái em hiểm lẹ miệng nói dạ Tài tuổi con dê. Tôi nói không, nó không phải tuổi dê đâu, nó tuổi gà đó. Không có nội, nó không có đâu, Tài tuổi dê, Tài tuổi của con mà. Cái bà nội mới nói là không, nó tuổi gà. Cái mình mới dằn xuống mà nói xạo, chỉ có thằng này nó xạo thôi chứ không thể nào là nội nó xạo được. Cái mình cũng im, mình lên là có ảnh đó mà anh cũng cười im ảnh đơ. Em đi xuống dưới em đi xuống phòng dưới đất á, em mới mở em lục cái chứng minh nhân ra, em cầm lên em quăng. Kỳ gì sinh năm 93 là sao, kỳ vậy, nó có gì đâu mình phải giấu gì vậy. Nó cũng gần cưới rồi. Cái lúc mà ngày tụi em cưới nha, mẹ mới hỏi là coi nó ngày mấy tháng mấy để đi coi ngày. Dạ xin cái kiểu nói ngày tháng sinh năm 91. Cái gì sinh năm 93, em nói sinh năm 93. Cái mẹ nói cái gì sinh năm 93 là nhỏ mày 2 tuổi rồi hả. Đúng rồi, nó nhỏ 2 tuổi đó rồi mẹ ơi. Tại vì ba em cũng nhỏ hơn mẹ em 2 tuổi.
mẹ không có thích cái chuyện đó, nó tái hiện lại với cái thế hệ sau, nhưng mà rồi nó cũng dính đó. Nghe nè, hai tụi em quen nhau rất là vui. Dạ. Nhìn trẻ trung như thế này chắc đâu bao giờ giận hờn nhau đúng không? Có chứ, cũng có tụi em đó là Em bị giận nhiều đúng không nè? Cũng có, hai đứa em cũng gây lộn với lại giận nhau. Mà mỗi lần giận nhau thì ai là kèo trên? Bà này là kèo trên. Bạn này là nóng tính với lại cái miệng lớn lớn, cho nên mỗi lần mà gây lộn á là em tìm cách nào cho nó đừng có nói nữa, là bịt cái miệng ra thôi. Mà lần nào bịt cái miệng vô thì hồi đó là không biết là có thương em hay không nữa, mà lần nào cắn vô cũng chảy máu rồi xịt mỡ hết ở đây tới đây rồi ở đây. Xịt mỡ nữa thế ghê. mình đang nói mình cứ đưa cái tay vô mà anh biết nó có thất sức đàn ông mà nó siết mình vậy nè. Trời ơi em hả đang nóng mà đưa tay vô em cắn một cái phịch một cái em nói anh máu mỡ gì mà nó lôi ra. Mỗi lần nó đánh bạn này về không, bạn này có việc nhà đúng không, là má mi gọi má mi cứ là hiền, má mi giàu em cứ là hiền, nói hả mỗi lần lúc mà cưới cũng vậy, nó Như ơi đừng hiếp Tài nha, Tài nó hiền lắm tội nghiệp lắm, đừng đánh Tài nha Như. Dạ bác ơi, bác coi xong bác cũng thấy được con dâu bác rất hiền. Nhưng mà thời gian đầu thôi, lúc đó hả mình giữ bao nhiêu mình ác bao nhiêu, đến bây giờ là mình phải trả lại, bây giờ là phải chiều lại hết tất cả những cái giống như là biết bao nhiêu cái lỗi lầm của mình ngày xưa mình đánh ảnh, là bây giờ mình phải chiều lại. Sợ ảnh ăn không được, sợ anh ngủ không được, sợ ảnh không vui, nói chung là chiều cảm xúc của ảnh nhiều lắm. Rồi hai em lấy nhau là bao lâu? Dạ tụi em cưới nhau được khoảng 1 năm 1 tháng rồi. Bây giờ cho phép em, đây là hôm nay là nhân cơ hội này, em được quyền kể xấu vợ mình, không sao đâu. Cô ấy có tật xấu gì không? Bả có cái là nóng tính với lại hay ghen. Thì trong máy điện thoại của em lúc đó thì giống như là có hình với lại mấy người bạn gái cũ mà cũng Có đủ mà luôn á anh. có đủ mà không Có đủ cũng hình không có bạn gái xóa cũ không. luôn. Xong mới hỏi là vậy thôi anh còn ai nữa không, anh kể em nghe hết luôn đi. Cái gì thôi bỏ thôi xóa luôn đi. Cái mình cũng tưởng thiệt, cái mình cũng kể cho thêm 1-2 người nữa. Trời ơi, cái biết thêm một người nào là sau đó nghe xong hết đúng không, bắt đầu nghe xong hết bắt đầu chửi xối xả luôn. Mày phải xóa hết hình trong điện thoại với lại trong máy vi tính của mày nha, tao không muốn thấy một cái hình nào mà của mấy nhỏ này trong máy nữa nha. Rồi bây giờ xóa chưa? Xóa từ lúc dạo đó. Về Xóa rồi hả? em còn tật xấu gì? Cái tật xấu mà nhất của vợ em á, nó là hậu đậu, với lại đụng vô cái đâu là đổ bể cái đó. Giống như mà đi ăn với bạn bè hay là cái gì đi thì giống như đồ ăn lên hay cái gì đó, hay là nước tương nước đồ gì đó là cái là bình thường không sao nha, cái bạn vợ mà đụng vô cái là đổ nước tương, hay là vô trong bar đi club ngồi chơi cái ly rượu nó để không sao, cái đụng vô cái là bể ly.